Xin chào quý vị và các bạn. Hôm nay Tony lại tiếp tục ngồi đây để mà chia sẻ một cái câu chuyện thật rất là gần gũi. Câu chuyện này không phải của ai xa lạ mà là của một người bạn lớn tuổi của Tony, một người Mỹ gốc Việt năm nay 64 tuổi. Trong cái video trước, Tony có chia sẻ về trải nghiệm 2 năm sống ở Việt Nam, được rất là nhiều người ủng hộ vì cái sự chân thành, có cái hay, có cái dở rõ ràng. Và điều đó làm cho Tony rất là vui, vì mình chỉ muốn nói thật để những ai đang cân nhắc cái chuyện mà về Việt Nam sống có thêm cái góc nhìn thực tế. Hôm nay cái câu chuyện này sẽ là một lát cắt nhỏ nhưng đủ để cho thấy rằng cuộc sống khi về hưu ở Việt Nam nó không chỉ là cái chuyện tiền bạc mà còn là cái chuyện tình cảm, sự kết nối là niềm vui mà nhiều khi ở Mỹ mình không có được. Thưa quý vị và các bạn, bạn của Tony, Tony xin giấu tên nha, về hưu ở cái tuổi 64. Ở Mỹ thì mỗi tháng anh nhận được tiền hưu khoảng 1.200 đô la, tính ra khoảng 30 triệu tiền Việt Nam. Ở Mỹ thì 1.200 đô la đó rất là khó sống nếu không có thêm trợ cấp hay tài sản gì khác. Nhưng mà khi về Việt Nam với cái số tiền đó, anh sống khá thoải mái, thậm chí còn thấy vui. Lúc mới về thì anh thuê một cái căn hộ chung cư ở Bình Dương, giá chỉ khoảng 9 triệu Việt Nam đồng một tháng, khoảng chừng 350 đô la một tháng. Cái căn hộ sạch sẽ, full nội thất, có thang máy rồi có chợ gần bên. Mỗi sáng thì anh đi bộ ra chợ, ăn cái tô bún bò, uống cà phê đá, rồi đi dạo một vòng công viên. Sau đó thì anh đi đến cái phòng gym, cái phòng để tập thể dục. Không cần thuê người giúp việc, anh chọn ăn ở ngoài nhưng cẩn thận lắm. Anh chọn những cái quán sạch sẽ, không cần sang trọng, miễn là hợp khẩu vị và hợp vệ sinh. Có lần Tony hỏi anh sống vậy mỗi ngày có chán không? Thì anh cười và anh chia sẻ thế này: đâu có gì chán Tony, bữa nào rảnh thì anh bắt xe đi Vũng Tàu, Đà Lạt vài ngày đổi gió. Bây giờ thì Việt Nam có xe giường nằm đi sướng lắm, giá rẻ, có 200-300 ngàn, khoảng chừng 10 đô la một vé thôi, mà họ chạy nhanh lắm. Thật ra thì cái thời gian đầu về Việt Nam anh cũng có lúc buồn, nhất là sau mùa đông mà lạnh giá ở cái tiểu bang phía bắc nước Mỹ, nơi anh từng sống hơn 25 năm, 28, 29 năm gì đó. Anh nói là nhìn tuyết rơi ngoài cửa sổ mà lòng cô đơn lắm. Vợ thì mất rồi, con cái thì lớn, sống riêng, ai cũng có gia đình. Mình ở nhà một mình, nghe tiếng gió thổi mà thấy lạnh lòng. Cho nên sau nhiều lần suy nghĩ thì anh quyết định thử về Việt Nam vài tháng cho biết xem sao. Nhưng cái thử đó giờ đã thành ở lại lâu dài, ít nhất là 7-8 tháng gì đó trong năm anh sống ở Việt Nam. Chỉ quay về Mỹ vài tháng để mà khám bệnh, thăm con cháu mà thôi. Nhưng mà cái hay ở chỗ này quý vị, sau một thời gian mà sống một mình, anh quen một cái cô gái. Cô ấy khoảng 45 tuổi, trẻ hơn anh gần 20 tuổi. Nhưng hai người lại rất là đồng điệu, rất là đồng điệu. Cái lúc mà Tony ngồi cà phê với anh thì anh kể như thế này: Tony biết không, cái cuộc sống ở Việt Nam vui hơn anh tưởng, mà vui nhất là nhờ cái cô gái đó. Cô đó là ai? Là một người phụ nữ cũng trung niên rồi, không có còn quá trẻ, nhưng mà rất là duyên dáng, dễ nhìn. Nói chuyện thì nhẹ nhàng, lễ phép. Cô không có đòi hỏi gì ở anh, không sống thực dụng, mà ngược lại còn rất là tình cảm và hiểu chuyện. Hai người quen nhau tình cờ lắm. Qua một lần đi tour du lịch chung ở Đà Lạt, anh thì đi một mình, cô thì đi với cái nhóm bạn nữ. Trong cái chuyến đi đó thì họ nói chuyện, chia sẻ cuộc sống, rồi phát hiện ra cả hai đều từng trải qua mất mát. Anh thì mất vợ, cô thì ly hôn, có con đã lớn và cũng sống riêng. Khi anh kể về cái cuộc sống cô đơn ở Mỹ, những cái buổi chiều mà mùa đông lạnh lẽo không ai bên cạnh, thì cô gật đầu rồi nói: em hiểu cảm giác đó, ở Việt Nam nhiều lúc sống gần nhau mà cũng cô đơn lắm. Cô ấy nói thêm là sống một mình chưa chắc cô đơn bằng sống chung với cái người mà không hiểu mình.
Từ những cái lần trò chuyện như vậy thì hai người bắt đầu thân thiết hơn. Cô không hỏi anh là có bao nhiêu tiền, không có tò mò là chuyện nhà cửa anh ở Mỹ, mà chỉ quan tâm là anh ăn gì chưa, anh có bị khó ngủ không, mai em rảnh mình đi uống cà phê nha. Những cái điều mà đơn giản đó đối với anh sống xa quê hương như anh lại là rất quý. Anh kể Tony mấy tháng đầu về Việt Nam thì anh thấy vui mà cô đơn lắm. Chỉ đến khi gặp cái cô gái đó thì anh mới thấy lòng có chút ấm áp trở lại. Cả hai thì bắt đầu đồng hành với nhau trong những chuyến đi chơi, rồi một buổi chiều thì cà phê ở thành phố Thủ Dầu Một. Cuối tuần thì đi xe máy về Long Hải, chiều chiều buồn thì lấy xe lên Sài Gòn, Thủ Đức, Bình Thạnh này nọ, quận 1 này nọ. Hay chỉ là ngồi ăn bún trong chợ rồi cùng đi bộ ra công viên. Không cần cái điều gì to tát, không hoa hồng, không nhà lầu xe hơi, chỉ là hai người, một nam một nữ, từng trải và cùng tìm được chút bình yên trong lòng nhau, trong cái tuổi xế chiều. Mình nghĩ cái tình yêu ở cái tuổi này nó không ồn ào, nó nhẹ nhàng như ly cà phê sữa đá buổi sáng, nhưng chính những cái điều giản dị đó mới là thứ níu chân người ta ở lại. Anh nói nếu không gặp cô ấy, chắc giờ anh đã về Mỹ lâu rồi. Tony nhớ mãi cái hôm mà hai anh em ngồi với nhau ở quán cà phê. Anh ấy uống cà phê rồi nói như thế này: Tony thấy không, ở đây một ly cà phê chưa tới 20.000, là tính tiền Mỹ khoảng chừng 80 cent thôi. Vậy mà ngồi thư thả mấy giờ đồng hồ, có cây xanh ngắm rồi có người nói chuyện, cái cảm giác rất là nhẹ nhàng. Đó cũng là một phần cuộc sống đều đặn của anh, không có xa hoa, không có nhà hàng 5 sao, không mua sắm hàng hiệu, nhưng từng ngày trôi qua lại đầy đủ những gì một người lớn tuổi cần. Đó là cái sự yên bình, sạch sẽ, đủ ăn, có người đồng hành và không thấy cô đơn. Với cái khoản tiền hưu 1.200 đô mỗi tháng thì anh chi tiêu một cách rất là tinh tế, hợp lý. Anh thuê cái căn hộ chung cư 9 triệu một tháng ở Bình Dương. Rồi cái tiền ăn uống chi tiêu linh tinh, du lịch ngắn ngày đây đó, 1-2 tuần là anh dành một cái thời gian và số tiền để mà đi chỗ khác chơi. Đi Vũng Tàu, Đà Lạt hoặc là về quê của cái cô bạn gái. Còn lại cái tiền còn lại thì anh dự phòng rồi mua quà cáp, chi tiêu linh tinh chuyện này chuyện nọ. Tổng cộng thì anh sống dư dả với khoảng chừng 20 đến 23 triệu một tháng, vẫn còn dư một chút đỉnh nếu mà cần. Anh nói như thế này, ở Mỹ 1.200 đô một tháng rất là khó sống, nhưng ở Việt Nam cái số tiền đó như mở ra một cái chân trời mới. Anh không đụng vào tiền tiết kiệm bên Mỹ, mà mỗi năm anh chỉ quay về Mỹ vài tháng để mà khám bệnh, lấy thuốc theo cái bảo hiểm, rồi thăm con cháu một chút. Sau đó thì quay về Việt Nam sống tiếp. Anh nói là ban đầu anh cũng chưa quen với cái hệ thống y tế ở Việt Nam. Anh cũng sợ đủ thứ, nhưng mà từ từ sống riết rồi anh cũng quen. Với lại bệnh nhẹ thì anh ra pharmacy, nhà thuốc Tây ở địa phương ở Việt Nam không cần to bác sĩ vẫn mua được. Còn khám mà physical check-up định kỳ thì anh tranh thủ khám lúc anh về Mỹ. Anh thì sức khỏe bình thường tốt chứ không có bệnh nền. Và anh không có lệ thuộc vào ai, sống độc lập, thoải mái. Bạn gái của anh thì cũng sống riêng. Thỉnh thoảng thì gặp nhau đi chơi, ăn uống. Cả hai đều giữ được cái sự tự do, tôn trọng lẫn nhau. Tony nghĩ đây là cái kiểu sống rất hay, đặc biệt là cái người lớn tuổi không bị áp lực, không có lo mà kinh tế cơm áo gạo tiền, được cái cảm giác gần gũi ấm áp như ngày xưa. Có một buổi chiều thì lúc đó tôi nhớ là trời Bình Dương đang mưa nhẹ. Anh và Tony ngồi trò chuyện ở quán cà phê. Anh nhìn xa xăm, nhìn mưa rồi anh nói như thế này: thật ra đó anh ở lại Việt Nam là vì cô gái đó. Nói xong thì anh cười, không phải cái cười vui sướng mà là cái cười của một người đàn ông từng trải, đã đi qua cô đơn, đã sống đủ lâu để hiểu rằng có những điều dù nhỏ thôi nhưng đủ để giữ chân một người ở lại lâu hơn.
Anh kể cô ấy nhỏ hơn anh gần 20 tuổi, nhưng lúc nào anh cũng cảm thấy cô ấy giống như một con mèo con, nhẹ nhàng, dễ thương, mềm mỏng lắm. Không có cãi cọ, không có lớn tiếng, mà chỉ lặng lẽ quan tâm chia sẻ thôi. Ở cái tuổi 64 còn mong gì hơn ngoài một người hiểu mình rồi ngồi cạnh mình, không phải vì vật chất mà muốn cùng mình đi qua những cái thời gian tốt đẹp nhất trong cuộc đời. Tôi đi nghe mà cũng lặng người lắm. Và anh chia sẻ tiếp là ở Mỹ á, nếu ai trẻ chịu quen một người lớn tuổi thì phần lớn là vì tiền bạc của anh ta, chứ không có phải là cảm xúc thật. Anh thì lại không có tiền nhiều, còn ở Việt Nam anh lại tìm được cái người khiến anh cảm thấy mình vẫn còn một người đàn ông có giá trị, được yêu thương, được lắng nghe, được quan tâm. Cô ấy không sống chung với anh, nhưng mà sáng có thể gọi hỏi anh là anh thức dậy chưa, hôm nay ăn gì chưa, chiều rảnh lại rủ anh đi dạo công viên nha anh, trời hôm nay mát lắm. Những cái điều đó nhỏ thôi, nhưng là một cái niềm vui mỗi ngày của anh. Niềm vui mà ở Mỹ anh không có được. Nhất là sau khi vợ anh mất, anh đã trải qua nhiều mùa đông lạnh lẽo, ngồi một mình trong căn phòng rồi không có tiếng cười, không có bữa ăn nóng, không có ai hỏi han. Mỗi lần tuyết rơi là mỗi lần anh nhớ quê, nhớ người nhiều lắm. Và bây giờ khi tìm được cái cảm giác ấm áp ở đây, chỉ cần có cô ấy là anh có lý do để mà ở lại Việt Nam. Anh cười và nói một câu như thế này: anh sống ở Việt Nam được là nhờ cô gái đó. Mỗi ngày có cô ấy hỏi thăm, có lúc thì dắt nhau đi ăn, đi dạo, đi chùa. Anh thấy mình không còn cô đơn nữa. Thưa quý vị và các bạn, tất nhiên cuộc sống ở đâu cũng có cái thuận lợi và có cả khó khăn. Tôi nhớ có lần anh chia sẻ như thế này: Việt Nam thì sống vui, nhưng mỗi lần đụng đến giấy tờ thủ tục thì anh cũng đau đầu lắm. Anh kể là chỉ cần đi làm một cái giấy tờ tạm trú thôi mà phải chạy lên chạy xuống phường mấy ngày. Có hôm anh đến người ta bảo là thiếu giấy này giấy nọ, hôm khác quay lại thì nói là chờ sếp ký. Rồi có lần anh cười và cũng nói như thế này: cái cảm giác đó giống như là mình đến để mà xin một chút ân huệ, chứ không phải là công dân đến để mà làm đúng quyền lợi. Ở Mỹ anh nói thì công viên chức là người phục vụ dân, được đào tạo để mà phục vụ vì họ nhận lương từ cái tiền thuế của người dân. Còn ở Việt Nam có vẻ cái tư duy đó đổi ngược lại. Nhiều khi mình phải nói năng nhẹ nhàng, lịch sự thì mới mong được giúp nhanh hơn. Anh kể thêm vài cái chuyện nhỏ khác, như là lái xe máy trên đường rồi phải để ý mấy cái biển báo mập mờ, những cái biển báo được chạy 60 ngay cái ngã tư thì có thể có thêm một cái biển báo nhỏ cách đó vài chục mét nằm khuất trong một cái tán cây cho chạy 50 km/h, rất là dễ bị phạt. Nhưng rồi anh nói thôi thì ở đâu cũng vậy, quan trọng là mình chịu thích nghi. Vì cái mình nhận được ở đây là cái cuộc sống nhẹ nhàng hơn, không có áp lực, không buồn bã, cô đơn như ở Mỹ. Và cái người bạn gái của anh là người níu chân anh ở lại Việt Nam. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi câu chuyện này. Đây là một lát cắt rất đời thường, không màu mè, không tô hồng, mà chỉ là lời kể chân thật từ một người Mỹ gốc Việt đã chọn quay về Việt Nam sống nhẹ nhàng hơn trong những năm tháng về hưu. Xin chúc quý vị một ngày bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.